Các bạn thân mến, nhắc đến Cuba là người Việt Nam chúng ta lại liên tưởng đến một người anh em thân thiết từng gắn bó keo sơn trong suốt những năm tháng khó khăn nhất của dân tộc. Nhưng hiện giờ thì sao? Người anh em đấy của chúng ta đang phải sống rất khổ sở khi đối mặt với hàng loạt những lệnh trừng phạt và vấn nạn lạm phát tăng cao sau đại dịch Covid các bạn ạ. Nhưng nếu mình chỉ nói như thế thì các bạn sẽ khó thể nào có thể hình dung được những nỗi thống khổ mà người dân Cuba đang phải chịu đựng. Vì vậy trong video clip ngày hôm nay, mình sẽ đưa các bạn đi trải nghiệm cuộc sống ở Cuba theo cách chân thật nhất để các bạn thấy rằng họ đang cần chúng ta như thế nào. Nhưng mà trước khi đi vào video chính thức thì các bạn hãy đừng quên nhấn nút like, share, subscribe và ấn vào chuông thông báo để ủng hộ cho kênh nhé. Còn bây giờ thì let's go! Kinh tế Cuba bị tàn phá nghiêm trọng khiến cho chính phủ lảo đảo. Giống như bất kỳ một quốc gia nào từng làm mất lòng ông lớn ở phương Tây, Cuba đang phải nhận lấy các lệnh cấm vận hết sức khắc nghiệt từ Hoa Kỳ. Không chỉ là cấm vận vũ khí vào năm 1958, mà Tổng thống nước này còn ký sắc lệnh vào ngày 7 tháng 2 năm 1962 để cấm vận thương mại Cuba toàn diện. Điều này cũng đồng nghĩa rằng Cuba sẽ bị hạn chế tối đa các hoạt động mua bán, giao dịch và xuất nhập khẩu hàng hóa đối với Hoa Kỳ. Nó kéo dài suốt mấy chục năm qua và vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại, khiến cho nền kinh tế Cuba phải lao đao, lận đận, đúng kiểu khó lòng nào ngóc đầu dậy nổi luôn. Tưởng đâu như thế là đen lắm rồi, nhưng không, đại dịch Covid-19 kéo dài từ năm 2019 đến nay quả thật đã đẩy nền kinh tế Cuba đứng trên bờ vực thẳm, nếu chỉ sẩy chân một chút thôi là nước này toang ngay và luôn. Minh chứng là vào năm 2022, chính Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Kinh tế và Kế hoạch Cuba, ông Alexandro Gil đã phải cay đắng thừa nhận rằng trong 4 tháng đầu năm nay, tổng thu ngân sách của Cuba không đạt được chỉ tiêu như mong đợi dù nó đã được hạ thấp xuống tận đáy. Mà một khi đã không có tiền thì bắt buộc phải đi vay mượn. Có nhiều thông tin được lan truyền rộng rãi rằng nước này hiện đang nợ hàng chục tỷ đô la của rất nhiều nước khác như Việt Nam, Nga và thậm chí là cả Trung Quốc. Mặc dù là chúng ta và bạn Nga ngố đã vài bận xóa nợ cho nước bạn, tuy nhiên con số này được cho là vẫn chưa thấm vào đâu so với núi nợ to chất chồng của anh bạn già lâu năm. Vì vậy mình mạnh dạn dự đoán rằng nếu như nền kinh tế Cuba không quay đầu đi lên trong thời gian tới, thì rất có thể là nước này sẽ phải tuyên bố vỡ nợ trước bàn dân thiên hạ chứ không đùa đâu. Nhưng mà bấy nhiêu đó thì cũng có xá gì so với những thứ mà các bạn sẽ được chứng kiến ngay dưới đây, nên đừng vội chuyển kênh nha. Hàng hóa và thức ăn tại Cuba khan hiếm hơn cả vàng. Như mình đã nói rồi, Hoa Kỳ đã và đang áp dụng lệnh cấm vận thương mại đối với anh bạn Cuba của chúng ta. Lệnh cấm vận này không chỉ hiệu lực trong nước Mỹ, mà nhiều nước đồng minh của Hoa Kỳ cũng hùa theo để trừng phạt anh bạn hết sức đáng thương. Chính điều đó đã khiến cho nguồn hàng được cung cấp cho Cuba bị thu hẹp theo đúng nghĩa đen lẫn nghĩa bóng. Cơ mà dường như cả ông trời cũng muốn chống lại nước này khi mà liên tục tạo nên vô số những trở ngại khác, khiến cho người dân Cuba phải lên bờ xuống ruộng luôn. Nói đâu ra, ngay trong năm 2022 vừa qua thôi, quốc đảo Caribe nổi danh nghèo túng nhất nhì quả đất đã chả thể sản xuất được sản lượng gạo, trứng và thịt bò đủ dùng cho người dân trong nước. Đến nỗi mà họ còn không có đủ đường phân phối trong nội địa khi mà nhà sản xuất đường quốc doanh Acuba chỉ hoàn thành được 52% chỉ tiêu cam kết với chính phủ mà thôi. Lý do chính dẫn đến tình trạng trên là vì nạn bão lũ ở Cuba diễn ra như cơm bữa. Cứ hễ mùa lũ đến là toàn khu vực phía Tây và trung tâm Cuba sẽ phải nhận lấy những cơn mưa như trút nước từ trên trời rơi xuống. Nó không chỉ làm hư hại nhà cửa, ngập hết đường xá mà còn càn quét sạch xanh xanh hàng loạt những cánh đồng lúa chín trĩu cành và mấy ruộng mía rậm rạp được bà con nông dân tốn bao công sức cày bừa. Còn riêng tại khu vực Pinar del Rio thì có tới 500 tấn thuốc lá sấy được dùng để sản xuất xì gà Cuba hảo hạng bị vùi dập tả tơi. Khổ đến mức ấy thì mình cũng cạn lời luôn, chứ nói gì bây giờ nữa. Vậy nên nếu như các bạn đến thăm Cuba vào thời điểm này, các bạn sẽ thấy rằng là hình ảnh của một Việt Nam thời bao cấp được tái hiện căng đét trong mắt mình luôn. Cụ thể hơn là người dân nơi đây phải sử dụng tem phiếu để mua sắm hàng hóa. Mỗi ngày sẽ có vô số người xếp thành một hàng dài dằng dặc trước những cửa tiệm cao cấp để được cấp lương thực, thực phẩm theo khẩu phần riêng của mình. Cơ mà nếu nói một cách công bằng hơn thì nếu ngày xưa Việt Nam khổ 1 thì giờ đây Cuba khổ đến 10. Các bạn biết vì sao không? Bởi vì Việt Nam thời bao cấp ít nhiều thì vẫn tự chủ được nguồn lương thực cho chính mình, còn Cuba thì không.
Đất nước của họ về bản chất vẫn là một quốc đảo có điều kiện sản xuất nông nghiệp cực kỳ khó khăn, lại thêm bị cấm vận kinh tế đủ đường, khiến cho thức ăn ở đây còn khan hiếm và đắt đỏ hơn cả vàng dòng nữa đấy ạ. Ôi là trời, thật may là mình được sinh ra ở Việt Nam đấy đúng không? Chứ nếu không á, cái mỏ ăn hỗn của mình á, đến Cuba chắc là phải khóc dòng 3 ngày 3 đêm mất thôi. Nhưng mà thôi, tạm gác chuyện đó qua một bên, mình sẽ bật mí thêm một thông tin hú hồn nữa về anh bạn Cuba này, đảm bảo là nghe xong thì các bạn sẽ té ghế luôn. Mức lương trung bình tại Cuba còn thua cả tiền ăn vặt của trẻ nhỏ. Ở đây có bạn nào đang theo nghề gõ đầu trẻ không ạ? Nhắc đến cái nghề này ấy, thì nhiều người trong chúng ta chắc là đã quen với bài ca con cá rằng làm giáo viên mấy khi mà giàu, lương thì 3 cọc 3 đồng, nuôi thân còn chưa nổi thì nói chi đến chuyện nuôi ai. Cơ mà giờ đây các bạn đã có thể vênh mặt lên mà nói với những ai từng dè biểu minh rằng mức lương 5-7 triệu một tháng của tôi á, còn cao gấp 10 lần mức lương của một giáo viên cấp 2 tại Cuba nhận được ấy chứ. Bạn hoàn toàn không nghe nhầm đâu. Đây đích thị là số tiền mà họ nhận được trong 30 ngày dạy học còng cả lưng. Cụ thể hơn là trong một video clip phỏng vấn giáo viên Cuba được đăng tải gần đây, cho thấy khi được hỏi về mức lương của mình, nữ giáo viên hồn nhiên nói rằng mình chỉ nhận được 650.000 đồng tiền Việt một tháng. Bất ngờ hơn là con số này còn là mức lương tương đối hay là mức lương trung bình ở Cuba, chứ không phải là dạng tầm thường đâu nhé. Nếu mà ở Việt Nam mình ấy, thì với 650.000 các bạn sẽ làm được gì nhỉ? Đãi bạn bè 1-2 chầu trà sữa, ghé quán ăn vặt, ăn một trận đã đời hoặc là sắm cho mình 1-2 cái quần áo mà thôi. Nhưng còn ở Cuba, 650.000 là số tiền mà người dân nước này dùng để chi tiêu tất tần tật các khoản sinh hoạt cá nhân khác. Thậm chí nhiều người còn dùng số tiền đó để nuôi cả gia đình đấy ạ. Nghe mà muốn đứng hình vài giây luôn đúng không nào? Bởi thế cho nên ấy, cái lúc mà trông lên thì chẳng bằng ai, nhưng mà nếu mà ngó xuống thì cũng chả có ai bằng mình là chuẩn luôn. Nhưng mà nếu như các bạn nghe tiếp cái tin giật gân dưới đây ấy, thì chắc là các bạn sẽ phải gật gù công nhận rằng mình sướng hơn ở Cuba gấp bội lần. Người dân Cuba bán bất cứ thứ gì để có thể kiếm ra tiền. Các bạn biết không, nếu như là người Việt Nam chúng ta dành 8 tiếng để làm việc tại văn phòng, 8 tiếng để ngủ và 8 tiếng để vui chơi tẹt gà, thì người Cuba phải đầu tắt mặt tối từ khi mặt trời mọc cho đến lúc đêm muộn. Họ bán tất cả những gì có thể bán được, miễn là nó kiếm ra tiền để mua thức ăn bỏ vào mồm. Nhưng mà nếu nhìn lại quá khứ thì chúng ta sẽ phải cảm phục người anh em này khi mà họ sẵn sàng cử nhiều y bác sĩ đến Việt Nam để điều trị cho các nạn nhân chiến tranh, bất chấp chuyện mình đang khó khăn như thế nào. Vô số những con tàu được cắm cờ Cuba đã cập cảng Hải Phòng để vận chuyển hàng cứu trợ cho dân ta chống giặc. Để rồi đến khi hòa bình lập lại, người Cuba tiếp tục giúp đỡ Việt Nam xây dựng bệnh viện, trường học và cung cấp rất nhiều trang thiết bị y tế lẫn vaccine cứu giúp hàng trăm ngàn trẻ em Việt Nam thoát khỏi bệnh hiểm nghèo. Nhưng ở thời điểm hiện tại thì sao? Trong khi Việt Nam chúng ta đang đi lên thì anh bạn Cuba lại bị thụt lùi trước khó khăn bủa vây tứ hướng. Vì vậy thiết nghĩ là đã đến lúc Việt Nam chúng ta phải đền ơn đáp nghĩa bằng cách tiếp tục xóa nợ cho nước bạn trong khả năng cho phép, đồng thời là tăng cường viện trợ các nhu yếu phẩm và hàng hóa thiết yếu đến nước này để người dân Cuba đỡ khổ hơn. Về phương diện ngoại giao thì ngoài việc tăng cường hợp tác kinh tế, chính trị và xã hội với Cuba, Việt Nam cũng nên lên tiếng thay nước bạn để Hoa Kỳ và các nước khác nhanh chóng gỡ bỏ lệnh cấm vận tồn tại suốt mấy chục năm qua. Chỉ có như thế thì anh bạn già mới có được điều kiện phát triển mạnh mẽ hơn trong tương lai gần đây. Các bạn có nghĩ như thế không? Hãy comment ý kiến ở bên dưới video clip nhé! Kể từ khi lãnh tụ Fidel Castro đứng lên giành độc lập cho Cuba vào năm 1959, thì tới nay đã hơn 60 năm. Nhưng đến nay, Mỹ vẫn luôn cấm vận Cuba về mọi mặt và chưa khi nào họ thực sự có ý định nới lỏng vòng phong tỏa của mình. Lệnh cấm của Mỹ đã bóp nghẹt nền kinh tế Cuba, nhiều ngành bị đình trệ vì 95% tư liệu sản xuất và linh kiện bị phụ thuộc vào Mỹ. Đây là lệnh cấm vận lâu dài, khắc nghiệt và toàn diện nhất trong lịch sử hiện đại. Trong nhiều năm qua, Cuba và cộng đồng quốc tế đã liên tục kêu gọi Mỹ dỡ bỏ lệnh cấm vận. Hàng năm Cuba vẫn khởi động chiến dịch tìm kiếm sự ủng hộ từ cộng đồng quốc tế và Liên Hợp Quốc nhằm tác động lên Washington để chấm dứt cấm vận mà Mỹ áp đặt lên Cuba. 191 trong số 193 nước thành viên Liên Hợp Quốc đã bỏ phiếu ủng hộ chấm dứt sự cấm vận kinh tế, tài chính và thương mại cho Cuba. Nhưng Mỹ và đồng minh thân cận Israel vẫn luôn là hai nước bỏ phiếu chống. Vậy điều gì đã khiến Mỹ hận Cuba như vậy? Hôm nay chúng ta hãy cùng tìm hiểu các bạn nhé! Đầu tiên thì vị trí địa lý của Cuba là một trong những nguyên nhân khiến Mỹ phải quan tâm tới đất nước này.
Cuba nằm ở vùng biển Caribe và ngay sát nách nước Mỹ. Nơi đây được gọi là sân sau của Mỹ và chắc chắn Mỹ sẽ không thể để tầm ảnh hưởng của mình ở khu vực này bị suy yếu. Tuy vậy, điều trớ trêu là trong quá khứ, Cuba lại là thuộc địa lâu đời của đế quốc Tây Ban Nha. Vào giữa thế kỷ 19, nền kinh tế và chính trị của Hoa Kỳ bị phân chia thành hai miền Nam Bắc. Miền Bắc có phần phát triển hơn nhờ những tiến bộ về khoa học kỹ thuật. Bởi vậy, nông nghiệp và công nghiệp được hiện đại hóa, không còn phụ thuộc vào lực lượng nô lệ để làm việc. Trong khi đó, ở miền Nam, nền kinh tế vẫn phụ thuộc vào những nông trại canh tác quy mô lớn và lực lượng lao động chính là những nô lệ da đen. Bởi sự khác biệt này mà hai miền Nam Bắc của Hoa Kỳ mới nảy sinh mâu thuẫn. Miền Bắc thì muốn xóa bỏ chế độ nô lệ vì nay không còn dùng đến nữa. Miền Nam thì phản đối việc này. Nô lệ với họ có ý nghĩa sống còn, không có nô lệ thì họ không thể phát triển kinh tế. Do nhu cầu sử dụng nô lệ tăng cao, miền Nam Hoa Kỳ đã đánh tiếng muốn mua lại Cuba từ Tây Ban Nha để chiếm hữu những nô lệ đang sinh sống trên hòn đảo này. Nếu không mua được thì Hoa Kỳ sẽ dùng vũ lực để đoạt lấy. Điều này bị miền Bắc phản đối mạnh mẽ và cuộc nội chiến Hoa Kỳ đã diễn ra từ năm 1861 đến năm 1865. Kết quả là miền Bắc giành thắng lợi và chế độ nô lệ được bãi bỏ. Để mở rộng tầm ảnh hưởng của mình, Hoa Kỳ còn kêu gọi Tây Ban Nha trao trả độc lập cho Cuba, nhưng dĩ nhiên là Tây Ban Nha từ chối. Năm 1895, một cuộc đấu tranh giành độc lập của người dân Cuba nổ ra, nhưng bị quân đội Tây Ban Nha đàn áp tàn bạo. Dù là thuộc địa của Tây Ban Nha, nhưng do gần Mỹ nên trên lãnh thổ Cuba có rất nhiều cơ sở hạ tầng được Mỹ đầu tư. Cuộc nổi dậy đã khiến các khoản đầu tư của Mỹ bị thiệt hại. Ước tính con số thiệt hại có thể lên tới 100 triệu đô la, một con số khổng lồ ở thời điểm đó. Tháng 12 năm 1897, Mỹ cử tàu thiết giáp hạm Maine đến bến cảng thuộc thành phố Havana của Cuba để bảo vệ công dân cũng như những tài sản của mình ở trên đảo. Nhưng sau đó một vụ nổ lớn không rõ nguồn gốc đánh chìm tàu chiến Maine, giết chết 260 người trong số 400 thành viên phi hành đoàn Mỹ trên tàu. Một tòa án điều tra chính thức của Hải quân Hoa Kỳ đã ra phán quyết rằng con tàu đã bị nổ tung bởi một vụ cháy mà không trực tiếp đổ lỗi cho Tây Ban Nha. Phần lớn Quốc hội và đa số công chúng Mỹ bày tỏ nghi ngờ rằng Tây Ban Nha phải chịu trách nhiệm và kêu gọi tuyên chiến. Quốc hội Hoa Kỳ tiến hành một cuộc họp để quyết định xem phải xử lý thế nào. Có hai luồng ý kiến được đưa ra, một là đánh đuổi Tây Ban Nha để giành Cuba, làm thuộc địa cho mình, hai là giải phóng cho người Cuba. Cuộc tranh cãi hết sức gay gắt, nhưng rồi Mỹ quyết định kết hợp cả hai ý kiến đó lại. Sau khi đánh đuổi Tây Ban Nha, Mỹ biến Cuba thành quốc gia bảo hộ. Hoa Kỳ nắm quyền kiểm soát kinh tế và chính sách đối ngoại ở Cuba. Họ tự cho mình quyền can thiệp vào công việc nội bộ của Cuba. Đến năm 1902, Hoa Kỳ đồng ý trao trả lại độc lập cho Cuba, nhưng với 7 điều kiện. Trong đó có việc Hoa Kỳ được can thiệp đơn phương vào các vấn đề của Cuba và phải cam kết cho họ thuê khu vực vịnh Guantanamo vĩnh viễn để làm căn cứ quân sự. Mặc dù không hoàn toàn độc lập, nhưng từ đó Hoa Kỳ cũng rút quân ra khỏi đất nước Cuba. Tuy vậy, sau đó Hoa Kỳ còn quay lại Cuba đôi lần nữa với lý do giúp Cuba ổn định nền chính trị và bảo vệ lợi ích kinh tế của Mỹ ở trên đảo. Đây đều là những điều kiện được cho phép trong hiệp ước trước đó. Những năm sau đó, Hoa Kỳ đã kiểm soát nền kinh tế Cuba. Họ nắm trong tay 80% dịch vụ mỏ, nông trại và các cơ sở lọc dầu, 60% ngành sản xuất đường và nhập khẩu 95% sản lượng đường của Cuba. Đây là ngành kinh tế chủ lực của Cuba khi đó. Vì những lợi ích kinh tế thu được từ Cuba, Hoa Kỳ ra sức ủng hộ các chính quyền kế nhiệm ở đất nước này và trao cho họ những quyền tự trị lớn hơn. Năm 1933, một cuộc nổi dậy lật đổ chính phủ diễn ra ở Cuba. Quyền lực rơi vào tay thủ lĩnh lực lượng vũ trang Fulgencio Batista. Ông ta sau đó đã trở thành tổng thống Cuba và chơi rất thân với Mỹ. Batista ngày càng trở nên độc tài và cai trị đất nước bằng sự đàn áp và cưỡng bức. Dưới thời Batista, kinh tế Cuba bị Hoa Kỳ kiểm soát hoàn toàn. 70% đất canh tác bị người nước ngoài sở hữu. Đời sống người dân hết sức cùng cực. Đến năm 1953, người thanh niên 27 tuổi Fidel Castro đã lãnh đạo nhân dân nổi dậy, lật đổ chế độ độc tài của Batista. Mỹ dĩ nhiên đã đứng về phe Batista để đàn áp cuộc nổi dậy này. Cố vấn Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ khi đó nói rằng Batista tuy được coi là thằng khốn nhưng vẫn có lợi cho nước Mỹ nên vẫn cần giữ lại. Tuy vậy, trong nội bộ Hoa Kỳ vẫn có những người ủng hộ Cuba độc lập, bởi vậy đã có những thời điểm Hoa Kỳ ngừng bán vũ khí cho Batista. Điều này đã tạo thời cơ cho cách mạng Cuba giành được thắng lợi vào năm 1959. 2 ngày sau đó, Mỹ tuyên bố cắt đứt quan hệ ngoại giao với Cuba. Chính phủ mới ngay lập tức cải cách nông nghiệp và tiến hành quốc hữu hóa ngành công nghiệp đang do Hoa Kỳ làm chủ.
Nghĩa là những tài sản trước đây thuộc quyền sở hữu của Hoa Kỳ thì nay đã về tay Cuba. Mặc dù Mỹ rất muốn đưa quân sang đánh Cuba, nhưng mà lúc này họ đã theo chế độ cộng sản và được Liên Xô hậu thuẫn nên Mỹ không thể đụng tới. Bởi vậy Hoa Kỳ chuyển sang cấm vận để bóp nghẹt Cuba và tìm mọi cách để ám sát Fidel Castro. Nhưng bất thành. Cuba chuyển sang quan hệ thân thiết hơn với Liên Xô, người Cuba cung cấp đường, còn Liên Xô cung cấp dầu khí. Fidel Castro đã chấm dứt 5 thế kỷ đô hộ của chủ nghĩa thực dân, đưa Cuba trở thành nhà nước xã hội chủ nghĩa đầu tiên ở châu Mỹ Latin. Thất bại ngay tại khu vực vốn được coi là sân sau, Mỹ tiến hành chính sách thù địch với các biện pháp đối đầu hà khắc cả về kinh tế, chính trị, quân sự, hòng lật đổ chính quyền cách mạng ở Cuba. Cuối năm 1959, đầu năm 1960, Mỹ cắt đứt quan hệ ngoại giao, cấm công dân của mình đi lại với Cuba và tiến hành cấm vận toàn diện chống Cuba. Những năm tiếp theo, Hoa Kỳ liên tục kích động, xúi giục chống phá chính phủ của Fidel Castro. Vào tháng 4 năm 1961, 1.400 kiều dân Cuba đang lưu vong ở Mỹ được CIA huấn luyện và đưa về Cuba để chiến đấu chống lại Fidel Castro. Họ mở một cuộc tiến công quân sự đánh chiếm vịnh Con Lợn nhưng thất bại hoàn toàn. Đỉnh điểm là tháng 10 năm 1962, Mỹ phát hiện Liên Xô triển khai tên lửa hạt nhân tới Cuba, khiến quan hệ Mỹ-Liên Xô rơi vào căng thẳng và đứng trên bờ vực chiến tranh. Ngòi nổ căng thẳng được tháo gỡ sau khi Nga đồng ý đưa tên lửa ra khỏi Cuba và Mỹ cũng đồng ý không bao giờ xâm chiếm Cuba. Đây chính là lý do khiến Mỹ tăng cường các lệnh cấm vận với Cuba từ năm này. Năm 1991, Liên Xô sụp đổ, Tổng thống Bill Clinton nhận thấy không còn mối đe dọa nào nữa nên đã bắt đầu muốn hàn gắn quan hệ với Cuba. Thế nhưng những người Cuba đang lưu vong tại Mỹ yêu cầu tiếp tục cấm vận. Năm 1996, Cuba bắn rơi 2 máy bay tư nhân của người Mỹ gốc Cuba thuê, gây ra phản ứng dữ dội từ Mỹ và các lệnh cấm vận từ đó có hiệu lực vĩnh viễn. Mỹ cũng vô cớ đưa Cuba vào danh sách các nước tài trợ khủng bố, đồng thời lôi kéo các nước đồng minh đẩy mạnh cấm vận Cuba. Đến năm 2015, quan hệ hai nước mới bắt đầu có chút khởi sắc. Tổng thống Mỹ Barack Obama đã tuyên bố khôi phục quan hệ ngoại giao với quốc đảo này và mở lại đại sứ quán của cả hai nước. Chính quyền ông Obama cũng nới lỏng cấm vận thương mại và loại bỏ một số hạn chế về du lịch, chuyển tiền và quy định về hải quân. Quyết định này được người Cuba chào đón nhiệt tình. Khi Obama trực tiếp sang thăm Cuba, người ta đã tưởng rằng quan hệ hai nước từ đây sẽ sang trang mới. Tuy nhiên, ngay sau khi lên nắm quyền điều hành đất nước năm 2017, Tổng thống Donald Trump thông báo chính quyền của ông sẽ xem xét lại những chính sách của chính quyền tiền nhiệm với Cuba. Và kể từ đó đến nay, những lệnh hạn chế du lịch và thương mại vẫn được duy trì. Vậy là đã hơn 60 năm cấm vận căng thẳng giữa Mỹ và Cuba, mối quan hệ giữa hai quốc gia này chưa bao giờ thực sự thay đổi. Mỹ vẫn thù Cuba tới tận bây giờ. Video đến đây là hết rồi, cảm ơn các bạn đã xem. Nhớ like và nhấn nút đăng ký để nhận thông báo khi có video mới nhất từ bọn mình nhé.